Ok, xin chào mọi người nhá, mình là TK Monster nhá. Đây là clip về pháo hoa xanh. Đó, pháo hoa luôn. Pháo hoa xanh đúng rồi. Đây ý theo thần tượng mình nghĩ là đây là kiểu gì nhỉ? Chém ra là pháo hoa xanh. Trời ơi, át đu đoạn, xem đoạn nhá. Ấy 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 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, hết. Đó, thắng luôn. Ok, clip này nha. Ok, chào mọi người.